nè ngày đang dưng mà thưa Oreo cake hay sử dụng với miên mà sao bột đỏ cố Ovaltine baking powder có xó hay là Oreo đặt nôm Oreo đặt pi nôm á ngọt á bài đạp pi đạp nói dừng bạch việc bài chứ hạt đỏ cô chố 7 sập trí 2 3 4 5 แต่ตะโบยังดักแขนเปียซะนะเป็นโกเวียโจ๊กเวียซันเด็กแบบนี้ที่ไทยมาสเปียที่นี่เจ้าต้องเอาหมูสเปียจังสรบตั้งอ้อแต่ดอกโก้ยังปลาหมูสเปียบายแกงดูมั้ยกระดาษทอดไปพร้อมchắc đặt mình chơi ngoài tầm hơi mất nhưng do cùng hộp năng như đó do một hộp còn nặng bật chật chứ á bao nhiêu tập trung nông dư hay tục viên giặt phải đầm tí á nó tập nhưng tục đập ra một tí nè đập một tí về toàn chân lo đập hàm tí mà chân lo này hay tục về để chẹt sân á em không ra được chẹt ấy bạn đi không chẹt con chuối rồi chích súp mì quay lên than từ là cặp bông thì dương so bị đi nữa than từ là cặp bông thì thế có vì cái tím viên dĩa ba đi hay xài cố viên dĩa ba
Vì cô vì sọp trộn nghe trắng á. Chạm với chú. Tắm mà cô vì á. Cô vì chọp hột á. Hãy bắt lên tịch ba này. Chạm đám khắp rồi. Đặt đi lên nôm dương đó. Cái hồi Ovaltine chơi thì lớn. Ovaltine chơi xong. Đây đi, còn là đặt đập ó, còn là tự ó thiệt miếng bạch các bạn này. Tại năng nhằm bạn được như từng tấn, từng tấn. Mà là dân một đội cái chuyện nông dân được ác nè. Ở đây cái chuyện chạy hôi vậy. Sơ ba em khá là là mồm và đang nhanh rồi. Nông bị lỡ việc bạp tôn cho nó nè. Vậy sẽ đi xong xa chắc là nè. Nhà từng ốc thích ai xạ thường nha bạn. Chúc nên là việc âu protein. Bye bye.